and welcome to this edition of Culture Mosaic, a weekly journal that brings you the latest updates on the Vietnamese cultural and entertainment scenes. Christmas is just around the corner, so in this week's episode, we'll show you how different activities to celebrate Christmas are being held in Vietnam. It could be a sweet treat of Hanoian bakers to wonderful world of cake decoration, and how Swedish community in Hanoi celebrates Lucia Day and Christmas. And last but not least, on our On the Mic this week, we'll talk to Saigon Choir, who just won a certificate of excellence at the World Choir Games 2021, the world's largest choir competition, and find out how they have been trying to bring choral music closer to Vietnamese audience. So join us in this journey, coming your way in just a minute. Let's take a look at the wonderful world of cake decoration and meet the people behind these masterpieces. Hanoian bakers touch hearts with authentic Christmas treats. Saigon Choir and the dream to bring choral music closer to Vietnamese audience. Now let's begin with some local news. A tourism promotion campaign titled Live Fully in Vietnam has just been launched on the website vietnam.travel by the Vietnam National Administration of Tourism. A special page and theme video are featured on the website. This extensive campaign aims to promote Vietnam's tourism to foreign visitors after 2 years of being suspended. The campaign kicked off with the launch of 5 destinations to welcome international tourists back to Vietnam on a pilot basis. They are Hạ Long Bay, Phu Quoc Island, Nha Trang City, Da Nang City, and Hội An Ancient Town. Beautiful images of these localities are introduced in the video, while the special page provides information and suggestions on local culture, food, and wellness, among others. In addition, the 360-degree images allow visitors to interact and explore the different destinations more easily. Located in the northern mountainous province of Lào Cai, Bắc Hà district is endowed with beautiful landscapes and is rich with the cultural identity of ethnic groups. A typical cultural feature of the district is the annual Bắc Hà Horse Racing Festival, which has been recognized as a national intangible cultural heritage. The horse race is part of a series of cultural events held this winter to preserve the traditional sports and games of local ethnic groups, as well as promote their cultural identity. In addition to the horse race, the art of costume decoration of the flower Hmong people in Bắc Hà district was also recognized as a national intangible cultural heritage. The local winter festival took place from December the 10th to the 12th. The unique folk dance of Vietnam's Thai ethnic group called Sue Thai was officially recognized as an intangible cultural heritage of humanity by UNESCO at 5 p.m. Vietnam time on Wednesday, December the 15th. The UNESCO title affirmed the rich cultural identity and strong bond of Vietnamese ethnic groups, community cohesion, and diversity. Sue Thai is popular among Thai ethnic people living in Vietnam's northern mountainous provinces. Comprising about 30 different dances in total, Sue Thai is usually performed during festivals, funerals, and cultural exchanges. The dance has been protected, developed, and handed down through generations over hundreds of years. Wisdom, illuminating the A series of events were held to celebrate the Day of Pho, which falls on December the 12th in Ho Chi Minh City, in an effort to promote Vietnam's world-famous traditional noodle dish. An event offered visitors thousands of bowls of pho noodles to try, as well as a cooking competition that aimed to find the best pho chef. In celebration, the Google Doodle
also featured an illustration of pho noodle soup, not just in Vietnam, but in Austria, Bulgaria, Canada, the Czech Republic, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Israel, Poland, Thailand, the UK, and the US. Day of Pho, an initiative by the Tuổi Trẻ or youth newspaper, was first held in Ho Chi Minh City in 2017 to honor Vietnam's traditional cuisine and its iconic pho noodle soup. Warmly welcome to the Swedish residence where we're getting ready for Lucia and Christmas celebration. At this time of the year, the Swedish Embassy is normally organizing a big signature Lucia event with hundreds of guests who can enjoy the Lucia choir singing, the Swedish pastries that are typical for Lucia, like lussekatter, and also hot and spicy wine. Unfortunately, this year, because of the COVID-19 situation in Vietnam and globally, we will not be able to have this big signature event. But we are getting ready already to offer you a wonderful event next year. So tonight you can come with us and peek behind the scenes to see the Swedish Lucia in Hanoi 2021, Mrs. Vilma Niklasson performing as a Lucia, and also to meet our chef Những, who are making lussekatter, saffron buns that goes with the Lucia celebration. Please come with us. Lucia Day can be traced back to the 4th century. A Christian feast day, it commemorates the martyr Lucia of Syracuse, who, according to legend, brought food to Christians hiding in Roman catacombs, lighting her way with the candlelit wreath on the head. This 400-year-old custom brings peaceful joy as it involves Christmassy treats and a singing lineup of candle carrying characters dressed in white gowns. As for attire, Lucia's defining feature, it's a lit-up wreath worn on top of her head. Star boys wear all white just like Lucia, and the handmaidens with cone-like hats and star-adorned sticks. When looking at these flowers, you might think that they are real, but in fact, they were created by the skillful hands of a pastry chef. Cake and sweets are an indispensable part of the holiday season. These beautifully decorated cakes also serve as eye-catching and eatable adornments in feasts. So in this week's Culture and Lifestyle, we'll take a look at the wonderful world of cake decoration and meet the people behind these masterpieces. A beautiful flower bouquet. From adorable animals to ancient castles. From just looking at them, few people would realize these were cakes. All have been made with cream, sugar, and other edible materials. The creator behind this is Nguyễn Vũ Hoàng Anh, a man known as the person who grows flowers on cakes. Mình bắt đầu cái công việc này là mình làm để thỏa mãn cái đam mê của mình. Hiện tại mình đang làm chủ yếu là 3 dòng, đấy là dòng bánh đường này, dòng bánh kem bơ và dòng bánh kem sữa tươi. Hoa đường thì có thể là nặn tạo hình những nhân vật này, hoặc làm hoa này, rồi có thể làm hoa từ hạt sen này, hoa từ đậu xanh, hoa từ đậu trắng. Rồi khi mà mình qua kem bơ thì nó cũng có rất nhiều kiểu kem. Đấy là kem bơ Hàn Quốc hoặc là kem bơ lì. As a flower lover who's passionate about flower cakes, Hoàng Anh spends a lot of time conveying the beauty of flowers on his cakes. A buttercream cake usually has 3 to 4 flowers blooming on top of the cake. As such,
cake decorators must have a dedicated artistic sensibility to be able to create a harmonious layout. Mình cũng sẽ ưu tiên thứ tự để là mình sẽ đưa hoa lớn lên trước, sau đó thì mình sẽ tới hoa vừa và cuối cùng mình tới hoa nhỏ và sau cùng là lá. Hoa lớn ấy là để mình lấy bố cục. Sau khi có bố cục rồi bắt đầu mình sẽ điền vào những cái khoảng trống như vậy. Có một số bạn nói cái câu đấy là một cái bánh đẹp chưa chắc đã ngon, thì nó cũng có phần đúng. Nhưng mà nếu như mình biết cách thì mình sẽ có được cả hai. For over 10 years, Hoàng Anh has constantly pushed himself to create, learn, and reinvent himself with impressive and unique cake decorations. His newest way of bringing Vietnamese soul to his cake is by using lotus seeds to make flowers. Khi mà mình muốn làm một cái sản phẩm để mình giới thiệu ra với cả những cái thị trường ở nước ngoài nữa, vì mình tiếp cận cái thị trường bánh ở nước ngoài nữa, thì mình muốn một cái gì để mang dấu ấn của Việt Nam nhiều hơn. Lựa chọn cái hạt sen để mình nghiên cứu và mình làm, mình phát triển lên. Những cái chất liệu như là đậu xanh này hay là hạt sen này, nó là chất liệu mà rất là phổ biến. Và các bạn chế biến đồ ăn hay là chế bánh trung thu từ rất là lâu rồi, nhưng mà để làm hoa thì rất là ít. This approach has also helped the baker ease reliance on imported materials and develop a new direction for its line of flower cakes. Chỉ riêng cái phần mà các bạn chuẩn bị nguyên liệu thôi nó đã rất là nhiều công rồi. Thay vì mình mua sẵn thì bây giờ mình phải dành rất nhiều thời gian để mình làm ra một cái nguyên liệu như vậy. Hạt sen này là các bạn phải làm hết từ nguyên liệu thô. Các bạn phải ngâm hạt sen trước, sau đó thì các bạn phải ninh nhừ nó lên, sau đó thì xay nhuyễn. Sau khi xay nhuyễn xong rồi mình lại phải đem đi xên nó với cả đường, với cả một xíu bơ, một xíu bột năng, một xíu bột nếp với cả bột gạo để cho nó kết dính lại thành một cái khối tổng thể. Sau đó mình mới có thể cán ra và mình làm từng cánh hoa một. Trước bánh như thế này thì nếu như mà một mình làm đi thì chắc cũng phải 4 đến 5 ngày để có thể hoàn thiện được hết từng cái chi tiết. Nhưng mà khi mà mình làm, mình có team của mình thì mình sẽ chia ra mỗi người làm một công đoạn thì nó sẽ nhanh hơn, nó sẽ rút ngắn thời gian lại. Thanks to his constant experimentation with different decorating styles, Hoàng Anh's cakes are livelier than ever. Over the past 5 years, Hoàng Anh has been teaching a class on baking and decorating cakes. First starting in Hanoi and Ho Chi Minh City, he since branched out to other Asian countries such as Singapore, Indonesia, the Philippines, Thailand, and Malaysia. Khi mà mình đi dạy rồi thì ở Việt Nam thì mình sẽ được gặp những người có chung đam mê với mình được gặp những người có chung sở thích với mình, thì nó sẽ giúp mình được giải tỏa về cái mặt tinh thần rất là nhiều. Và nhiều khi mình cũng không biết được là có cái gì đang chờ mình ở phía trước nữa. Mình thấy nó giống như là một cái chặng đường ấy, mình cứ đi đến một cái trạm tiếp theo nào đấy thì mình sẽ dành hết thời gian ở cái trạm đấy, sau đó thì mình lại chuyển qua một cái trạm kế tiếp. Pursuing a baking career involves hard work, but the journey of 1,000 miles begins with a few small steps. With a lot of efforts and hard work, each of Hoàng Anh's cakes becomes real work of art that contain his heart and message. The beautiful world of cake decoration fits so well with this festive season. Year-end holidays like Christmas often mean family reunions and cozy festive meals together. For those who celebrate Christmas but are a little too far away from home, it's truly heartwarming to find the true taste of home. In Hanoi, since the expat community has been growing in recent years, Vietnamese bakers are busier at Christmas, and many have even become go-to names in town for nostalgic treats like the panettoni or mince pies. So in this week's Connecting Cultures, come with us to their kitchens to see how they are making Christmas complete for many. Simple Christmas treats that can be made quickly, like mince pie, or the famous panettoni that requires lots of efforts, can all be found in Hanoi when the festive season is fast approaching. Mince pie is a small tart of English origin filled with dried fruits and spices.
It was neither well known nor easy to find here until a team of expats and Vietnamese chefs decided to improve Christmas for many in the local community. Đây là một cái món nó cũng tương đối dễ để cho mọi người có thể làm tại nhà. Nguyên liệu làm bánh thì có sẵn ở Việt Nam, mình cũng rất là dễ tìm. Chỉ có một nguyên liệu rất là đặc biệt của bánh mince pie, đấy là cam. Mình dùng cam vàng. Thì mình nghĩ đấy là một cái thành phần mà mình không nên thay thế khi mà mình làm bánh truyền thống. Thời điểm mình làm đầu tiên ấy, thì mình theo một cái công thức cổ điển. Cũng có một số ý kiến góp ý là mình nên điều chỉnh độ ngọt của bánh. Mình cũng hỏi ý kiến một số bạn bè là bây giờ thế bánh truyền thống của bạn nhưng mà mình muốn thay đổi công thức được không? Ra đấy cũng là một sự tôn trọng về truyền thống văn hóa của một quốc gia hay một địa phương nào đấy. Meanwhile, the Italian sweetbread panettoni is more popular and nearly all import shops in the city have them. But in this cozy bakery in Tây Hồ district, bakers work hard to achieve the closest panettoni to original ones in Italy. Each batch takes 72 hours to make. Ở nước ngoài thì sẽ có các loại bột chuyên dùng cho bánh panettoni. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì cái loại bột đấy hiếm, cho nên là mình cũng thay thế bằng một loại bột nhập khẩu khác. Là các loại mứt hoa quả khô ở trong bánh thì cũng là hàng nhập khẩu, như là nhập từ Úc, từ Mỹ. Ngày thứ nhất là mình sẽ là chuẩn bị men. Đây là men tự nhiên, cho nên là mình sẽ refresh lại cho men khỏe. Để ngày thứ hai thì là mình sẽ trộn bột và ủ bột lần một. Và ngày thứ ba thì sau khi trộn bột và ủ bột lần 2 thì mình sẽ nướng. Bánh sau khi nướng thì sẽ được treo ngược lên 12 tiếng để cho bơ thấm mềm ra bánh và không bị sệt. Being able to enjoy authentic Christmas treats in Hanoi has filled many people's hearts, from expats who are not returning home to former students with fond memories of the festive season in Europe. Từ khi du học ở Anh về Việt Nam, mình cũng rất là lâu rồi mình chưa trải nghiệm được cái cảm giác hồi hộp đón Giáng sinh như ở Anh. Và khi mà ở Việt Nam này mình tìm thấy được món mince pie, mình rất là vui vì khi mà ăn mince pie mình cảm giác như là trải nghiệm lại cái không khí Giáng sinh ở Anh và rất là bồi hồi. Normally in home we eat it always in Christmas time and New Year. I was trying many panettones in Vietnam but never find a panettone as similar as home like this one. So I really feel like the same as home. As for the chefs, their products being recognized and well received is probably one of the best Christmas gifts. Rất là vui khi mà sản phẩm của mình được nhiều người quan tâm và biết đến, và được chia sẻ cái niềm vui Giáng sinh với những cái người xa nhà thì cũng là một chút hãnh diện của mình. Cũng giống như họ thôi, mình đi xa nhà, mình nhớ những cái món truyền thống. Thì khi mà mình được nếm thử cùng bạn bè, cùng gia đình trong những cái dịp đấy thì cũng cảm giác rất là bình an ở trong thâm tâm mỗi người. Choral music is a very popular art form in Western countries, but in Vietnam it is still somewhat unfamiliar to the majority of music-loving audiences, even chamber music enthusiasts. However, there are still Vietnamese choirs that have been asserting their position both domestically and internationally. Saigon Choir is one such group, especially with their most recent achievement, the Certificate of Excellence at the World Choir Games 2021, the world's largest choir competition. Who is Saigon Choir, and how have they maintained their passion and succeeded with this difficult music genre? Find out more in our On the Mic this week. Choral music, accompanied by traditional Vietnamese percussion instruments. It is a unique combination in the world of choirs, but it is this exact factor,
combined with mastery of techniques and harmonies that helped this Vietnamese representative win big at World Choir Games 2021, also known as the Olympics of Choral Music. Assembled in 4 days with 26 separate videos of 26 choir members singing their separate parts, Saigon Choir's rendition of composer Đức iconic song Is Spring Still in the Sunshine scored the Certificate of Excellence in the contest Virtual Choir, a video clip a cappella category. This achievement not only brought pride to Vietnam's choral music scene, but also further elevated the name of Saigon Choir into one of the most outstanding professional choirs in Vietnam. Và hôm nay, trò chuyện với nghệ sĩ rất hân hạnh khi được kết nối với trưởng nhóm Saigon Choir. Xin chào anh Thái, cảm ơn anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Xin chào bạn. Đầu tiên, xin chúc mừng Saigon Choir đã đạt được những thành tích rất là vang dội tại World Choir Games 2021. Và vậy thì anh có thể chia sẻ cho khán giả được biết cái cảm xúc hiện tại của anh cũng như là của nhóm khi mà được ban giám khảo nhận xét là xuất sắc không ạ? Thực sự thì cả mình và tất cả các bạn ở trong Saigon Choir đều rất là bất ngờ khi mà nhận được kết quả đó. Cái việc tham dự cuộc thi lần này của Saigon Choir cũng rất là gấp gáp. Mãi cho đến những cái ngày cuối cùng, những cái ngày hạn chót đăng ký thì tụi mình mới được biết thông tin là có cái bản thi online. Thế là đã đăng ký vào giờ chót rồi, xong rồi mọi thứ đã tiến hành rất là gấp gáp. Thành ra là tụi mình tham gia ban đầu thực sự là chỉ muốn là đây là một cái cơ hội để mình được cọ sát thôi, chứ cũng không có hy vọng là mình có giải. Đấy, nhưng mà cuối cùng đã đạt được một cái giải rất là tuyệt vời, cho nên là cả nhóm rất là vui. Xin anh chia sẻ thêm một chút về nhạc phẩm Nắng Có Còn Xuân mà nhóm đã chọn để tham dự cuộc thi. Vì sao anh lại chọn ca khúc này để đại diện Việt Nam ạ? Về cái tác phẩm Nắng Có Còn Xuân á, thì mình là người chọn bài hát đó để cho cả nhóm dự thi. Lý do là vì thứ nhất là bài hát Nắng Có Còn Xuân rất là nổi tiếng ở trong nước, mà bài hát này đã được nhạc sĩ Đức Trí viết dựa trên một cái chất liệu âm nhạc dân gian Việt Nam rất là rõ ràng. Thì mình muốn thông qua bài hát này giới thiệu cái âm nhạc dân gian của Việt Nam ra với thế giới. Thứ hai nữa là nhạc sĩ Trương Chí cũng đã có một cái bản phối a cappella rất là hay, kết hợp giữa hợp xướng a cappella với lại phần đệm của nhạc cụ gõ truyền thống. Đó thì mình vừa giới thiệu được âm nhạc Việt Nam, vừa giới thiệu được hợp xướng Việt Nam hát như thế này, rồi cũng vừa giới thiệu được là đây là những cái nhạc cụ truyền thống của Việt Nam mình. Đó, vì những lý do đó cho nên mình đã chọn Nắng Có Còn Xuân. Xin được hỏi thêm một chút về những cái hoạt động của Saigon Choir. Được biết là Saigon Choir có tổng cộng là 60 thành viên và không phải thành viên nào cũng là sinh viên trường nhạc hay đang theo đuổi sự nghiệp âm nhạc. Vậy anh làm thế nào để quản lý và duy trì một nhóm lớn và đa dạng như vậy trong một thời gian dài? Thật ra thì đối với mình thì việc quản lý và điều hành một cái tập thể có rất là nhiều nghệ sĩ như là Saigon Choir thì đó là một cái việc rất là khó khăn. Tại vì bản thân mình không phải là người đã được đào tạo về cái việc này. Mình cũng là một người được đào tạo là một nghệ sĩ, một giảng viên như là các bạn khác thôi. Đó, cho nên là bây giờ mình phải là người đã đứng ra thành lập Saigon Choir thì mình phải tìm đủ mọi cách để có thể giữ chân được mọi người, làm sao để giữ được cái hoạt động thường xuyên và một cái mối liên hệ êm thấm, hòa bình và hòa hợp giữa mọi người với nhau. Đó, thì nhưng mà nói chung thì mình thấy cái tập thể này nó tồn tại được và duy trì một thời gian khá là dài như vậy thì một phần lớn là do cái sự kết nối bằng niềm đam mê của tất cả mọi người. Như là bạn biết thì là các thành viên của Saigon Choir là có, ngoài là sinh viên học sinh của nhạc viện thì có những cái công việc rất là khác nhau ở ngoài đời. Đó, cho nên là mỗi người có một cá tính riêng, một công việc riêng, một cái giờ giấc sinh hoạt khác nhau, một cái thói quen khác nhau. Thì việc duy nhất có thể liên kết và khiến mọi người gắn bó với nhau chỉ là một cái mục đích chung, đó là đam mê hát hợp xướng thôi. Tất cả mọi người đều mong muốn là mình cùng xây dựng một dàn hợp xướng thật là chất lượng đó, để mà đem hợp xướng Việt Nam giới thiệu ra được với bạn bè quốc tế. Founded in June 2016 by the Faculty of Vocal Arts of the Ho Chi Minh City Conservatory of Music, through time, Saigon Choir has outgrown the circle of music students and even attracts non-professionals who just simply love choral music. To some, the group has become more than just a hobby club.
Khi mà tham gia thì mình đã được có nhiều cơ hội để trau dồi những cái kinh nghiệm học tập cũng như là những cái kỹ năng thanh nhạc của mình, và đặc biệt nhất là được gặp gỡ với những dàn hợp xướng khác trong nước cũng như là ngoài nước. Ngoài cái việc được cải thiện kỹ năng ca hát ra thì mình cảm thấy Sài Gòn Khoa mang lại cho mình rất là nhiều thứ, cả về mặt vật chất lẫn tinh thần, và thực sự mình cảm thấy Sài Gòn Khoa giống như là một gia đình thứ hai của mình vậy. Large in number and strong in commitment, each member's passion and effort have allowed Saigon Choir to enjoy their annual highlights, having the group's own choral concerts and selling out venues. Một trong những hoạt động nổi bật của nhóm trong rất là nhiều năm qua đó chính là tổ chức những buổi hòa nhạc dành riêng cho dàn hợp xướng. Vậy thì anh có thể chia sẻ thêm về những cái buổi hòa nhạc này được không? Cho đến lúc này thì Sài Gòn Choir vẫn là dàn hợp xướng Việt Nam đầu tiên mà có được các hoạt động lâu dài và có thể tổ chức được 6 concert riêng. Đây là những cái hoạt động mà ghi lại những cái chặng đường, những sự phấn đấu của cả một tập thể. Tụi mình thì làm concert theo định kỳ là mỗi năm một lần. Thì mỗi lần mà muốn làm một cái concert như thế là tụi mình sẽ phải cùng nhau tập luyện khoảng chừng 3 tháng để mà có thể đủ cái số lượng bài để mà mình làm một cái chương trình như vậy. Và một điều rất là vui đối với mình cũng như tất cả các bạn thành viên hợp xướng, đó là những cái concert mà tụi mình tổ chức thì đều rất là đông khán giả, hầu như là kín hết cái khán phòng của Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh luôn. Anh Thái đã từng chia sẻ về ước mơ muốn tổ chức một live show hợp xướng mà hát toàn các bài hát tiếng Việt. Vậy thì anh có thể chia sẻ thêm một chút về cái ước mơ này của mình, và không biết là nhóm đã ở bước nào trong việc hiện thực hóa ước mơ này ạ? Đúng là mình có một cái ước mơ là sẽ thực hiện được một cái concert hợp xướng là sử dụng hoàn toàn bài Việt Nam hết. Nhưng mà mình cũng biết rằng đây là một cái kế hoạch rất là dài hơi, và để thực hiện nó là phải mất một quá trình rất là lâu, là tại vì các cái tác phẩm mà hợp xướng mà của Việt Nam thì rất là hiếm hoi. Mọi người trước đây vẫn biết đến một số tác phẩm hợp xướng thì là nó hầu như là những cái bài nhạc cách mạng thôi. Còn cái mảng tác phẩm mới sau này viết về những mảng đề tài khác thì rất là hiếm. Cho nên là để mà có thể đủ số lượng tác phẩm Việt Nam diễn trong chương trình đó thì mình sẽ phải đặt hàng những cái nhạc sĩ mà mình biết là họ viết giỏi về hợp xướng mình đặt hàng họ viết. Cho đến lúc này cái số lượng bài Việt Nam mà tụi mình đã chuẩn bị là có được khoảng 50%, nhưng mà tác phẩm cũng chưa phải là một cái vấn đề khó nhất để mà cái chương trình hợp xướng mà hoàn toàn là bài Việt Nam mà có thể thu hút được khán giả. Những cái phần về phần nhìn, sân khấu, rồi cái phần biểu diễn, rồi cái việc làm sao để tạo ra một cái đường dây có nội dung thống nhất thì mới có thể lôi cuốn được khán giả thì người ta mới đến xem. Và mình cũng muốn qua cái chương trình đó không phải là mình chỉ giới thiệu cho mọi người về hợp xướng là cái gì, mà mình còn phải cho mọi người thấy được những cái nét văn hóa của người Việt Nam mình, ví dụ như là những cái tảo dài, những cái trang phục truyền thống của các cái vùng miền trong nước mình, rồi là những cái nét văn hóa đặc trưng, ví dụ như là chữ viết, như là tiếng nói của người Việt. Thì mình gần như muốn tổ chức nó thành một cái sự kiện nghệ thuật luôn. Vì muốn làm như vậy cho nên sẽ cần một cái nguồn kinh phí rất là lớn. Vậy thì không biết là nhóm đã có kế hoạch hoạt động tiếp theo cho những năm tới chưa ạ? Năm nay là tụi mình đã không có thể tổ chức được một cái concert nào hết rồi. Thì hy vọng rằng sang năm dịch nó đã ổn định, mọi thứ trở về cuộc sống bình thường được, thì tụi mình sẽ tổ chức một cái concert coi như là bù lại cái năm 2021 là đã không làm được rồi. Một lần nữa xin cảm ơn anh Huỳnh Quang Thái từ nhóm Sài Gòn Choir đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Và thay mặt cho chương trình, chúng tôi xin được chúc Sài Gòn Choir sẽ ngày càng thành công hơn trên con đường nghệ thuật của chính mình. Cảm ơn bạn và xin chào ạ. Vì hạnh phúc tương lai, anh đến khuya vẫn miệt mài bên mái trường mến thương, thầy cô cho em mùa xuân. And that is the end of our program. If you'd like to catch us online, download the VTV Go app from your Google Play or App Store, or tune in our YouTube channel at youtube.com/VTV4Go for more of our programs. And don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. Goodbye for now.